Nè, ba hay đó. Cô cho không nóng à? Em lấy bạn. Em lại ở tí chút. Đi lên cái tiêu rồi chai đâu. Bí mình chờ ăn. Bí mình chờ ăn. Xuống bí mình chờ ăn này. Bắt đây. À đấy. Bán. Sốt này. Xua. Xem bí tôm.
giờ chắc